cánh thư buồn, gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua, chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa, mà sao anh vẫn chưa trở về? Gió đông qua trước hiên nhà, sao sát lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa, mà sao anh vẫn chưa trở về? Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa, mà sao anh vẫn chưa trở về? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa, mà sao anh vẫn chưa trở về? Của bản này nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa, Mà sao anh vẫn chưa trở về? gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Giấc mơ buồn, cánh thư buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng
mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chẳng anh đã nhiều năm mơ, mà Sao anh vẫn chưa trở về? Gió đông qua chứng hiên nhà, sao giăng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. cánh thơ buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mơ, Mà sao em vẫn chưa trở về? Và cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Con gát mắt fresh cho hơi thở the mát dài lâu gấp 10 lần. Đâu là nơi cô ấy đến mỗi khi thấy buồn? Xin làm ơn hãy nói một lời cho tôi biết đi. Anh chẳng được mạnh mẽ em cũng hiểu, vậy mà tại sao bỏ mặc anh lẻ loi một mình? Đừng buồn chi em ơi, vầng trăng đã khép kín, gọi nhau mãi chỉ làm thêm đau. Em ước mong cơn mưa xóa tan đi cuộc tình, để lại đây dấu chân đôi tình nhân. Ngày ngày tháng tháng như là trong mơ, từng dòng ký ức tìm về bên em. Ánh mắt dịu dàng, cử chỉ nhẹ nhàng đã khiến cho em thật lòng làm sao quên. Phố vắng cơn mưa rơi ngang thêm xe lạnh căn gác nhỏ. Ánh mắt cô đơn xa xăm như đang soi tìm hình bóng ai. Từng dòng thơ đầy yêu thương dành trao, chỉ viết dấu riêng cho mình. Phải chỉ trong tim anh lúc này cũng nhớ em. Ký ức những giây phút đầu khi đôi ta gặp nhau chốn nào. Khoảnh khắc dấu yêu bên em dâng lên ngập tràn trong trái tim. Và còn thật nhiều thêm bao kỷ niệm em sẽ giữ riêng trong lòng. Một góc nhỏ cho anh mãi trong đời.
gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Muốn gần lại mỗi khi em cười, muốn được mình là gió bay trên tóc. Những lời ca viết riêng tặng người, mong ngày sau em sẽ hát. Em muốn có anh ở trong phút giây này. Tại sao ta yêu nhau thế lại lìa xa? Và cứ mỗi đêm em nhớ lại ngày xưa ấy, anh có biết em đang thế nào không? Chợt nhìn anh xa tầm với, tôi đây phải khóc hay cười? Lại là lần sau cuối, tôi đây biết vui hay buồn. Bởi tôi đến sau một người, bởi tôi đến sau người ta, thế nên lời yêu tôi chưa bao giờ được nói. Trở về bên kia người hãy sống tốt với những tháng ngày. Còn gì tôi đứng lại đây nghe sao khóe mi cay cay. Cảm ơn những khi chuyện trò, cảm ơn lúc trao nụ cười, giúp tôi nhận ra xung quanh tôi nhiều niềm vui. Cả khu vườn chợt bừng sáng như vườn hoa cổ tích. Từng ngôi sao như mang bao phép thiên nhiên màu, dìu em bay trong không gian của trẻ thơ mơ mộng. Như công chúa trong truyện tranh, chú cao cao ngày hôm ấy anh tặng em vẫn nhớ. Anh có nhớ bao ngôi sao em hãy trao đêm nào? Vì sao ơi cho em mơ chỉ thôi một điều, cho em với anh gặp lại. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là con sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát. Nghe hạt mưa rơi xuống cho lòng nhói đau, ngày anh ra đi mưa buốt ra trên đường khuya. Vì em nào đâu hay biết anh lừa dối em, ngày anh ra đi chẳng nói một lời. Một người ngồi đây tiếc nuối, một người vội quay lưng đi. Lệ nhòa dần trên đôi mi, khúc hát biệt ly. Sao anh đành quay bước mau, quên hết ân ái hôm nào, quên đi ngàn lời yêu thương cho nhau vậy sao? Nhớ lại ngày nỡ bàn tay mình nắm bàn tay, hẹn thề nhau chỉ giờ đây đừng ai nấy về. Chiếc nhẫn này sẽ đeo tay ai bây giờ, để quên một người, để không còn trách không buồn đau nữa khi tình chia hai lối. Mỗi người một nơi. Thêm một lát này. Ngày xưa bên dòng sông điều hiu ngôi nhà tranh, thấp thoáng dáng cô em hiền. Nhà tôi ngay làng bên, tìm sáng thăm làm quen, phút chốc nghe lòng yêu mến. Em xinh tươi hồn nhiên tôi trăng tròn, tiếng nói trong như suối ngàn. Ngày tháng hạnh phúc bên tình yêu. Ngày xưa tôi cũng yêu người tôi yêu đẹp xinh, như hoa như đôi thiên thần. Giờ đây tôi lặng im nhìn em xa rời tôi, chia đôi cầu vồng ngày xưa. Đừng nói câu lừa dối, đừng bắt em phải mong chờ, đừng trách em lặng thinh vì rằng anh đã vô tình. Qua ngày mai sẽ chỉ còn lại đây,
ngược suy nghĩ đã rất khác trong tình yêu. Em mệt mỏi với những nghĩ suy liệu anh có về là ai, tại ta khác nhau hay tại ai. Lần cuối ta nắm tay nhau thì hãy nói hết đi anh. Những năm tháng yêu nhau xa vời, mình cứ cố gắng bên nhau, hạnh phúc vun đắp ai kia, lối đi đến nơi nào cho chúng ta. Người hãy nói với em vì sao thế, nói với em vì sao lòng ta yêu nhau mà không thể bên nhau. Phải chăng trong trái tim của chính anh không mang theo lời yêu anh đã nói với em. Đành lòng cất bước quay mặt đi mãi, cất bước quay mặt không về, không cho em một câu khi chia lìa, chẳng cho em biết được một lý do sao tim em phải sống trong cô đơn. Tiger cùng G-Dragon giới thiệu Tiger Soju Infused Lager, chất bia sảng khoái, hương vị soju ngọt êm. Tiger Soju Infused Lager mới. Thằng này tụi nó thật. Ê, tao đéo kịp đéo nhỉ. Your middle tower is under attack. Yes. Makes me Ra spam gì vậy à? Ra spam. Ra 6 spam rõ. I speak without voice. I feel fear. Onerous. Your top tower is under attack. I have one purpose. We have an understanding. Your top tower is under attack. Your middle tower is under attack. On Agnes needs. Thì sáng mai giết được mày ơi. It makes me. The bribe of coin is wasted on me. Hear my thoughts. Later. My words into the mind. Your top tower is under attack. Đéo là con Tinker anh thì Rubik là tận đây. I have one purpose for being. Jagged-legged, I as makes me. Makes me. Yes. Your top tower is under attack. All flesh. Die.
không. Your middle tower is under attack. Radiant's courier has been killed. Dire's courier has been killed. Đéo có mana. The fuck. Mẹ 3 lít đến con mẹ. Phát lắm thôi. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. What the fuck? Careful bro, tinker out. They good death bro. We cannot. Tinker out. I want power ruler. Back. Mẹ bật đớt này đỡ một lồn. Ai chà lồn con mẹ mày nhảm thật đi, con mẹ nhà mày. Lên phát bật đớt con mẹ luôn này. Khoai quá mày. À lồn thế. Mẹ đi mày ở arcade. Mày. Chà,
Anh nghĩ để bom đéo ngắn đi. Restore to consciousness. Chuyển đường này. My words into the mind. Tính cao. Rồi moonlight. Check bro, check. Nó phải lùn thẳng vào đồ tan để mù mắt. Mẹ cái 0.4 stun như đéo stun, thật sợ phải cực. Chết mẹ cũng chơi. Tình cơ ao. As Nix would be no Nix assassin is risen. I have one purpose. Please, Nix. I have one purpose for being. And gold are linked, hidden from sight. Nix. That should help. On Agnes' legs. Hit him. Yes. Yes. Nice there. In Nick's name. Yes. Onerous. I stand here and I am the pride of Nick's. Your middle tower is under attack. Please, Nick's. Your middle tower is under attack. I speak without voice. Your middle tower is under attack. As Nick's would have it. On Agnes' legs. Your middle tower is under attack. What moves have I recorded? Hear my thoughts. I'm under attack. No cold, just feed. Mix. Jagged-legged pirate. Nè.
The enemy's bottom tower has fallen. Dire's structures are fortified. Oh no. Ta lùn đây. Đừng nhận từ thằng nào đi. The enemy's top tower Nếu has thằng nào fallen. farm rớt con mẹ đủ dừng ra. Cái lụt má gì. Your middle tower is under What? attack. Địt mẹ 500 đam mà chết con đấy bịp chứ nhỉ. Con đấy mẹ phải 700-800 máu à. Ngu cụ mắt. The enemy's middle tower has fallen. Your middle tower is under attack. Hit Senshi, bro, clear Radiant Senshi. structures are Bye. fortified. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Mẹ mày lùn lú thế mày. Thằng kẹt quái luôn đấy đi. Còn mẹ cái lồn đây. Tower is under attack. Kinh đồ mình. Your middle tower is under attack. Hát cảm ơn Duy kìa. Fuck. Don't need bro, don't need lah. Check root. Ui. Dấu cân nha. They got Senshi here, bro. They got Senshi here. Oh fuck. Back up.
kéo lên vai Agani phải lồn. Xong cái này bố lên beo đi đạp vào đầu bố mày hộp máu hết nhằm nhở. Đây mình đã không quá quá đã không đây. Ghê lồn. Oh, what the fuck? Help me. Dota khó vậy. Dạ bye. Đi mẹ bố rớt đứng theo với chúng mày luôn, còn mẹ chúng mày nữa. Chúng nhiều võ à? Bố cho hết sạch võ luôn. Bố phải giai họ Nguyễn chứ không phải giai họ võ. Hai con chó một nó. Buset đéo cần đâu, cút mẹ Buset đi. Cút Buset đi. Siva. Iso. Đi mẹ nhà mình chiến đi. Chỉ làm đi đánh tên. Tôi chưa lên 6 à? Bây giờ vẫn ở đây à? Này giờ còn lên theo nữa. Tôi còn đéo lên 6 luôn mà mạnh vãi.
cầm counter spell, anh cầm đéo mất Ôi màu đấy. fuck. Địt mẹ mày. Rẻ rách. Duyên số sinh Nói thế ra luôn ạ. chui mây. Nhưng địt con mẹ bạn kia thì lại đéo rách thì nào luôn. Lần sau tôi đi mẹ ăn sáng được không? 5 giờ tiên sáng rồi, đây thì đã bắt phở rồi. Duyên số sinh ra chung mình. Tôi thật ra tôi không tính stream đâu, tôi tính ăn sáng xong các thứ xong tôi mới stream. Thôi. Cầy ác này đang có phim ranh. Giờ ăn sáng rồi. Thế thao những lúc ta khôn lớn dần. Ulti trùng bất tất mình luôn mà. Thằng này giỏi thật. Marathon nó rồi đấy, giết nó. Đúng rồi. Cái gì vậy? Phần ngoại cấp. fan88.com. Ui, gặp phải người chơi hệ văng ạ. Ui, bố mày đéo cần biết chúng mày có bao nhiêu đam. Đấy, đánh con mẹ mày đi này. Cảm thấy mày là mày mạnh. Sao anh mà mẹ còn kiểu mày nghĩ là mày không giành cái chặt để cho tao à? Thế thì hết game vậy. Không mất máu được nổi các bạn. Thật sự luôn. Hớt hiểm một Mết Slayer, một song kiếm, một ai đi sao đỡ đây? Mày nghĩ là tao ngại để vào ăn mày không mày? Ôi tớ có một laptop đây, địt mẹ thằng nhà quê đó. Tốt rồi. Sao rồi? Ông Slack đi bộ vào văng rồi, đéo hiểu làm gì nữa. Kiểu dở hơi luôn. Điên rồ đã luôn. Con PL bảo bệnh đã thật sự là đéo em lên xuống mết lột là đéo có những biện pháp. Ui trời ơi, thế là Slack Horrible Mansion này, cả cô bé vua đông này nữa. Tốt rồi, đi gần chơi game thế luôn hả? Đỡ có tí tiếu được. ESY U2 Ulti on support. Cười quá, đi mẹ double eco skill nó thì tất nhiên rồi. Eco người bố mẹ đéo mất máu ấy, đâu thế cho nó nhanh. Thế là gạch rồi, thế là kinh rồi. 43.000 đêm này. Bạn văng quá, thật sự các bạn. Bật mạng nạ rồi lên thôi, ấn attack ở đất ấy. Kiểu đi địt ra thôi. Bị hồi mã thương nó phát phun trưởng vào mồm, thế là xong chết. Thế là đéo biết nữa. Còn Slada thì thôi, đéo hiểu. Tuy nhiên bạn ấy về sau lại đánh hay nhá. Ồ, bạn toàn mở bát, dinh vãi luôn, dở hơi vậy luôn. Dở hơi vậy luôn. Cầm cái quả áo này vãi lái được cái này 25% kháng phép ấy. Ồ ấy, tôi cầm thêm cái này ấy. Ồ ấy, lại là kháng phép tiếp ấy. Tôi nói các bạn biết bị chốc mẹ cái trưởng của người luôn ấy. Mà cái tê các bạn, đéo phải đâu. Mấy con kiểu con PL lên thì hớt thì bất vãi luôn. Thật. À quên, lên song kiếm. Kiểu manta tùy lúc rồi nhá. Tôi thật. Còn không là phải song kiếm đấy. Quan trọng là bởi vì cái hớt này nó là hồi máu đúng không? Mình lên sau kiếm để mình lấy 22% cái health regen bị uẩy. Thì các bạn đừng im luôn, không bao giờ làm sao cả. Mata nhiều khi lại thành đéo hay nữa, thật. Lúc đầu phết đấy. Mata tôi đánh có vẻ đéo thích lên Mata là lên sau kiếm hay hơn, rẻ hơn. Cứ chấp thôi, mày thích thì mày stun thôi. Chấp nó biết đâu là con thật luôn mà. Thật, cho nó quỷ dữ. Không mà bình thường game khác tôi đéo thích. Tôi game khác tôi đéo lên Mata, tôi lên sau kiếm, đéo ai lên hết. Thôi nghỉ thôi các bạn, nghỉ tí thôi. Hôm nay tôi làm từ 5 giờ sáng rồi, bây giờ 4 rưỡi sáng em lại bảo tôi tiếp, thế thì dữ dằn quá, hiểu không? Thôi nghỉ tí. Rồi, tối đi ăn cả anh Phạm Anh tí cho nó điện ảnh mai lại làm
2 hôm cho nó thế giới, cho nó yêu đời nhé các bạn. Hí. Hình như sắp có pass mới rồi đúng không anh em á? Tôi lại bảo hình như là phải tháng 10 cơ, mà tháng 10 thì đầu lâu vậy đấy. Đầu lâu. Tháng 10 lâu lắm. Thật sự đầu là lâu đi. tôi thích mua pass, đéo biết là nó sẽ cho Agada gì chứ còn. Thôi, ok bạn tiếp tục chiến tiếp vậy. Thank you anh em nhá. Rất là cảm ơn anh em ngày hôm nay đã ủng hộ từ tận 5 giờ chiều mà giờ tối vẫn xem. Thôi nhưng mà nói thế thôi, thế là hết rồi, thế là không còn đấu trường danh vọng rồi, không còn các thứ nữa rồi, thế nên là ok, thank you các bạn. Thế là cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng cái tôi. Đấu trường danh vọng đi. What the fuck? I get a roll. Back up, back up, back up, back. Cái điểm con này cái đéo chậm. Gió đông qua trước nhẹ nhàng, sao giác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư Đi đá buồn bắt thở gửi khi cho anh những lời nhớ thương. Tôi đây xin đừng mãi rơi nỗi buồn ta trở vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Gió đông qua trước hiên nhà, sao xác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tôi đây xin đừng mãi rơi nỗi buồn ta trở vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và
trăng. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Gió đông qua trước nghiêng nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lặng câm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh câm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh câm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về.
tớ thế. Trời, dây Gió đông quay trước nghiêng nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta trở vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Gió đông qua trước hiên nhà, sao xác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn gửi cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta trở vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Nhìn cơn mưa mùa đông sát trên dòng sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về? Tia 22.
chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Gió đông qua trước hiên nhà, xào xạc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn cười cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mơ mùa đông rơi trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Nhìn cơn mơ mùa đông rơi trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. My quiver and bow are ready. Gió đông qua trước hiên nhà, xào xạc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn cười cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mơ mùa đông rơi trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa,
ra chỉ là giấc mơ buồn, cánh thư buồn cười cho anh nhưng lại nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông sẽ trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Nhìn cơn mưa mùa đông rơi trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Kéo à? Gió đông qua trước hiên nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn, cánh thư buồn cười cho anh nhưng lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của em đã đông thành băng, nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn, cánh thư buồn cười cho anh nhưng lại nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng
chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Nhìn cơn mưa mùa đông rơi trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đêm ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. It's the first. Gió đông qua trước nghiêng nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn cười cho anh những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh căm giống như lòng em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng. Nhưng lòng anh có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao rác lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ buồn. Cánh thư buồn cười cho anh những lời nhớ thương. Làm gì nhỉ? Tí tôi đi mẹ tí tôi về mà ông vẫn đang xem live tôi chỉ đâu mà tí đi ăn xong rồi ông đi ăn sau được không? Đúng chưa? Chứ đi chung nghe đéo hay. Đi chung với tôi ông phải quyết vấn đề mẹ đâu các bạn. Nhớ rồi. Ôi em có phở 40 buổi trưa nó có cả phở ấy cơ. Trưa quán ấy có cả phở ăn với cái thịt bún chả ấy. Nước dùng phở nhưng mà thịt bún chả ngon phết. Nghe lạ, khá ngon luôn đó. Em ngồi đây đến ngày tháng qua chờ anh nơi cuối chân trời xa, và nỗi nhớ của em đã đông thành băng.
trăng. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Em chờ anh đã nhiều nắng mưa mà sao anh vẫn chưa trở về. Mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều năm mưa Mà sao anh vẫn chưa trở về? gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Giấc mơ buồn, cánh thư buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều năm mưa mà Sao anh vẫn chưa trở về? Gió đông qua trước hiên nhà, sao giăng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. cánh thư buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mưa mà sao em vẫn chưa trở về. Và cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mưa mà sao em vẫn chưa trở về. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng
gì nhìn tặng hình với con chó rách. Fuck bro. Gió đông qua trước hiên nhà, sao giăng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Cánh thơ buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi,
89 à thằng này. sao anh vẫn chưa về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật bận, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Giấc mơ buồn, cánh thư buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đến ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chẳng anh đã nhiều lắm mơ, Mà sao anh vẫn chưa về? Mana đã đủ, đánh bất thường mana đã đủ xài mua ring basilut. Lưu trí. Gió đông qua trước hiên nhà, sao răng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. cánh thư buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đến ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân
bắc lên mà lên thật. Mà thì để con thua. Chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mơ mà sao em vẫn chưa về. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Em chờ anh đã nhiều năm Mà sao anh vẫn chưa về? gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Giấc mơ buồn, cánh thư buồn, gửi cho em những lời nhớ thương. Thế đời xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh đã nhiều năm mơ mà Sao anh vẫn chưa về? Your top tower is under attack. Gió đông qua trước hiên nhà, sao giăng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. cánh thư buồn gửi cho em những lời nhắn tin. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mơ Mà sao em vẫn chưa về? Và cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh cảm giống Rồi như thì đánh vào bot. Your tower is under attack. Dire structures are fortified. chờ em nơi cuối chân trời xa. và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh chờ em đã nhiều năm mơ mà sao em vẫn chưa về. Cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông, sông lạnh It's my teammate, man. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chăng? Your top tower is under attack. Mà sao anh vẫn chưa về? Gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy
chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chờ. Anh chờ em đã nhiều năm mà sao em vẫn chưa về. Your middle tower is under attack. Nhìn cơn mưa mùa đông rớt trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chờ. Mà sao anh vẫn chưa về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chẳng nhận ra chỉ là giấc mơ. Giấc mơ buồn, cánh thư buồn, gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Nhìn cơn mưa mùa đông rớt trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chờ. Anh đã nhiều năm Mà sao anh vẫn chưa về. Gió đông qua trước hiên nhà, sao sáng lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân em thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. cánh thơ buồn gửi cho em những lời nhớ thương. Tuyết ơi xin đừng mãi rơi, nỗi buồn ta chưa vơi. Mưa mùa đông rớt trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Anh ngồi đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em có hay được chờ. Anh chờ em đã nhiều năm Mà sao em vẫn chưa về. Và cơn mưa mùa đông rớt trên dòng sông, sông lạnh cảm giống như lòng ai. Your bottom tower has fallen. đây đêm ngày tháng qua, chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng, nhưng lòng em
chết mình luôn ạ. Rách đã lỉ. Làm thế thì bố nó cũng trả ra chứ. Ta cắn thôi. Back.
rơi nỗi buồn ta chưa vơi nhìn cơn mưa mùa đông rát trên dòng sông sông lạnh cảm giống như lòng ai ngồi đây đến ngày tháng qua chờ em nơi cuối chân trời xa và nỗi nhớ của anh đã đông thành băng nhưng lòng em có hay được chăng em chẳng anh đã nhiều năm mà sao anh vẫn chưa trở về Rát. Rát. The blood is in the air. I smell blood.
trở về. Và cơn mưa mùa đông rát em lòng sâu, dòng lạnh cảm giống như lòng ai. Chờ em nơi cuối chân trời xa. Và nỗi nhớ của anh đã đông thành bao, nhưng lòng em có hay được chăng? Anh đã nhiều năm mơ mà sao em
vẫn đi yêu. Nắng cháy ra đi ăn làm chi, ở nhà đi, mưa giăng lối đi chợ làm gì. Đặt Grab, Grab giao tận nhà, hết sợi tỷ gia, ưu đãi giảm 80.000 đồng nữa nha. Chào bạn. Biết bạn luôn hết mình, nên chẳng thể tránh những lúc hết năng lượng tích cực, là vì gửi bạn chút yên từ thiên nhiên, giúp tái tạo tâm trí và cơ thể. Bắt nguồn từ thiên nhiên trong lành, với vị thanh khiết và khoáng chất thiết yếu, điều mà nước tinh khiết thông thường không có. Nước khoáng thiên nhiên La Vi, chút yên từ thiên nhiên, cần chọn ngày náo nhiệt. Đâu là nơi cô ấy đến mỗi khi thấy buồn, xin làm ơn hãy nói một lời cho tôi biết đi. Anh chẳng được mạnh mẽ em cũng hiểu, vậy mà tại sao bỏ mặc anh lẻ loi một mình. Đừng buồn chi em ơi, vầng trăng đã khép kín, gọi nhau mãi chỉ làm thêm đau. Em ước mong cơn mưa xóa tan đi cuộc tình, để lại đây dấu chân đôi tình nhân. Ngày ngày tháng tháng như là trong mơ, từng dòng ký ức tìm về bên em. Ánh mắt dịu dàng, cử chỉ nhẹ nhàng đã khiến cho em thật lòng làm sao quên. Phố vắng cơn mưa rơi ngang thêm xe lạnh căn gác nhỏ, ánh mắt cô đơn xa xăm như đang soi tìm hình bóng ai. Từng dòng thư đầy yêu thương dành trao, chỉ viết dấu riêng cho mình, phải chỉ trong tim anh lúc này cũng nhớ em. Ký ức những giây phút đầu khi đôi ta gặp nhau chốn nào, khoảnh khắc dấu yêu bên em dâng lên ngập tràn trong trái tim. Và còn thật nhiều thêm bao kỷ niệm em sẽ giữ riêng trong lòng, một góc nhỏ cho anh mãi trong đời. Gió đông qua trước hiên nhà, sao sắc lá rơi đầy khắp sân. Ngỡ bước chân anh thật gần, chợt nhận ra chỉ là giấc mơ. Muốn gần lại mỗi khi em cười, muốn được mình là gió bay trên tóc. Những lời ca viết riêng tặng người, mong ngày sau em sẽ hát. Em muốn có anh ở trong phút giây này, tại sao ta yêu nhau thế lại lìa xa. Và cứ mỗi đêm em nhớ lại ngày xưa ấy, anh có biết em đang thế nào không. Chợt nhìn anh xa tầm với, tôi đây phải khóc hay cười, lại là lần sau cuối, tôi đây biết vui hay buồn. Bởi tôi đến sau một người, bởi tôi đến sau người ta, thế nên lời yêu tôi chưa bao giờ được nói. Trở về bên kia người hay, sống tốt với những tháng ngày, còn gì tôi đứng lại đây, nghe sao khóe mi cay cay. Cảm ơn những khi chuyện trò, cảm ơn lúc trao nụ cười, giúp tôi nhận ra xung quanh tôi nhiều niềm vui. Cả khu vườn chợt bừng sáng như vườn hoa cổ tích, từng ngôi sao như mang bao phép tiên nhiệm màu, dìu em bay trong không gian của trẻ thơ mơ mộng, như công chúa trong truyện tranh. Chú cao cao ngày hôm ấy anh tặng em vẫn nhớ, anh có nhớ bao ngôi sao em hãy trao đêm nào. Vì sao ơi cho em mơ chỉ thôi một điều, cho em với anh gặp lại.
suốt khoảng thời gian ta bên nhau, anh luôn cảm thấy em chính là Go, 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 Go. Trái tim buồn em nghe gió ru êm đềm, ngồi bên em mưa rơi không ướt vai, những kỷ niệm những nụ cười anh vẫn mong đừng vội tan biến. Trái tim buồn vì thương nhớ, vì đau xót sao đôi ta mau chia lìa. Đời giống bão nhiều đắng cay, cuốn trôi màu biết đâu tình nào. Còn nơi đây kỷ niệm xưa em đã ra đi một chiều mưa, bao nỗi cô đơn biết sao đêm cho vừa. Cuộc tình ta chợt phút mất như mới hôm nào còn ngây ngất, nay đã xa rồi chỉ là dĩ vãng thôi. Còn nhớ không em những dấu yêu tuổi thơ ngày xưa, nhớ không em tiếng ếch kêu những khi mưa về, chạy theo em trên con đường đi trong veo những tiếng cười theo mây theo diều bay xa. Nhớ không em chúa bé con ngắm trăng cùng em, nhớ không em những ánh sao với bao mơ mộng cao cao. Lâu nay không gặp em, ánh mắt đó sao buồn bã. My voice. Một mình ngồi bên quán quen ngày xưa, tìm về hương thơm của ly trà sữa hôm nào, và ngày đôi ta sánh bước cùng nhau sát vai kề vai, em vẫn in đậm trong tim. Có bao giờ một ngày phép tiên nhiệm màu nào sẽ mang chàng người bấy lâu em đi, đôi hai người mang cho em mỉm cười với em, rồi anh dìu em bước đi. 2v2, but it's still Nanoswarms on the spike. Even a turret to come into contact. Things are looking really good now for Loud, and that's going to be now Energy deciding to fall back, save the operator into the next round. But that was a battle and a half into the A site. One enemy remaining. Vamos from the crowd there as Loud picks up another one. I think that was their idea on the round. Go as quick as we can into A. They've been Last plagued a round bit before the switch. by how much Energy is pushing B long and then being very alert in A site for the attack. Even with the push B long this time, it didn't matter how alert Energy was in the site. Everybody flying in. Cowanzine and Ospot's doing very well at opening it up. Is going to try to repeat that one here as we get into the next round. And one thing that was nice, I think, was identified by how Fraud seeing Energy playing the defensive side on A site. When it comes down to attempting to play the retake, they're really staying back towards the dugout. So they took the pressure towards the back of the site to let that happen. Artist looking for a pick! Another one to the smoke! Aspas once again, site to let that happen. Artist looking for a pick! Another one to the smoke! Aspas once again gets shut down. The Reckoning comes out. They're gonna play in front of it. We're trying to fight back. Artist somehow through the tuck screen connects with the second one. Oh, this is messy. Hit by a Seeker, but it's still Loud, being held back, pushed back towards the pillar. That's gonna nullify the Reckoning. That's gonna nullify the Seekers too. The harbor wall goes up. Gas goes down. They're delaying so well. And Victor's on the flank. And with no pressure coming out now from Loud into the B site, Victor is just holding the off angle, catches the first one. Back to the once! Gets a triple kill. This man is unstoppable this series. Is he still on raise? No, it's a killjoy. All right. Just first one. Now from Loud into the B site, Victor is just holding the off angle, catches the first one. Back to the once! Gets a triple kill. This man is unstoppable this series. Here, as we go ahead, check out a replay of that. Just double swing, even at distance. It did not work out for him. And again, quick fist bumps. Just calm, cool, collected. Energy wants more. And with that, let's toss over to the ground here where we have Dan Dryad standing by with one of my favorite players. It's Valens the guard.
Or the guard's valid. He is also one of my favorite players too, and favorite AIGLs as well. Valen, we're happy to have you here in the arena. How are you feeling? Also, great. you have your team as well, so how are you feeling? How shout are out you my guys teammates watching in the it? back. Yeah. No, the energy's been sick. It's my first game, so it's pretty dope, like coming out and seeing everyone. The energy's great, and the game has been awesome, so it's been fun. How are you feeling for this game? We know. Trying to dance around. Here's the reload. Looking for that time and across. Now the cascade comes down. It's too easy. And Sadaka never move from their position as Loud gets the pistol round. You just have a wing to share it for the other side rounds. That means I think they're going to play a little safer in general. Disconnect that one though. And somehow. That means I think they're going to play a little safer in general. Disconnect that one though. And somehow. Through the cascade gets a headshot to Aspas. Victor with another smoke kill. It almost feels like I'm casting Ethan from EG. Now close range, no vulnerable, trying to get this kill, but the right clicks to not connect. Sadak answers back to a 4 versus 4. Breathing room now for Loud as they regain control of the pace, of the map, of the round. Energy now guessing around, gambling towards an A rotation, so they gamble for the H stack. So far, though, you can definitely see from Loud just making a lot of noise out of here. You still have the lurk pushing up from Sadak, especially after that kill. That might be the killing blow for Loud to capitalize on the round. The read is perfect for them to rotate into the B side and for the flank. Slow move in. They'll find that nobody's home, and a pretty quick plant for Loud. Yeah, I think once they recognize the Vandals were out, Energy obviously has to play a little bit safer. Get the buddy system going here, and they're just going to look for exits on this one. Loud starting off exactly how they need to. Like I said, once that game's over, you push on to the next game. Not even worrying about what's before. And that's what Fraud said as we interviewed him after their losses. It doesn't matter what happened in the game before. We won it, we move on. Even if we lost the map, we move on. And I think it's such a good mentality here to reset, re-clear, and get prepared for the game. 4 alive here, so great that they can bring these Vandals into the next round for Loud. So they're going to be in a beautiful position to set up for bonus round. Yeah, that's definitely one thing that's been... Push is coming out from Aspas. But now it's Loud on the defense, Energy on the attack, and the orb in their favor, focusing in on Som. Yeah, with Crash, he's getting it whether he was trolling or not. They just decide to audible call onto Som. But yeah, Seekers or Reckoning. They feel like they'll get the space they need, maybe, to get to the site take. They do not toy with mid at all. And right now, distance they're running is out of any earshot range allowed. This is going to be shop control with a 3-2, so expect B-Link to be taken, and I love Loud's positioning for this. They've read this so well, but they do think possibilities of danger coming up behind less. You see those pings. Yeah, and those ping turns him away. Yeah. He says, yeah, you might be right, actually. It's a little too quiet, but they're right up on. Aspas can hear this. He's calling it. He's doing the same thing as Artis, getting in front of that utility from Energy, but it's not connected onto the kill. Artis dashing in and trying to clear out the site. Now towards a generator. It's a 1-for-1. High Tide now comes up. We still have more trade after towards the site. Yeah, the spike falls down, and Gradry's looking to backstab some players. Off the reload, Tui's looking for the timing. As it's up to Sadak. 1 versus 1 to date. Victor's did for the timing. The spike falls down, and Gradry's looking to backstab some players. Off the reload, Tui's looking for the timing. As it's up to Sadak. 1 versus 1 to date. Victor, Tui's looking for the timing. As it's up to Sadak. 1 versus 1 to date. Victor's did get the dink in return, but it's still Sadak that wins it. That's got to make the IGL confident here as we move into the second half. A pistol round coming in for Loud. They now have both. That's one way to secure a second map and get you to a third. Can they run all the way through these bonuses again is the question. That's going to be a big one. They got taken out by Energy on 3, 4, 5. So being able to get this bonus. Oh, God. He ain't crying today. He ain't close to tears today. I didn't know the confidence made him blow kisses at people. All right. That's good. That's always what I do. Oh, all right. 3 on A. It's 1 on B here. So look to play a little bit of retake and deter Energy on this low round. They don't want to be, Loud does not want to be met with shotguns on this. So they're playing these angles pretty safe. Just quick straights back and forth. Yeah, and this is where it's going to get dangerous too, right? This is also Energy's map pick.
You've lost a pistol now in the defensive half. Aspas is already coming out with the Marshall. You get more flawlesses coming in for Loud. The converted bonus, that's an early operator, and that's where things get dangerous. So Energy on their end here, the first check mark is at least to try to get the spike down. Bring that economy up, try to fight back with the rifles, keep the economy low against your opponents. And they'll do just that. A plant owl and a pinch onto Aspas. We are dancing around. Cannot get the no-scope this time. No-scope ace coming in from the Marshall. It's traded off and somehow, actually this might be doable here for Energy. The Marshall's back in their favor. Nanostorm onto the spike. High tide to actually at least block the vision. 3v3 coming out from Loud. As there's that more delay, and a second delay with the second Nanoswarm. We need to push through towards this high tide or wait for it to come down. It's a tap onto the spike. There's that flash. Both of them are pushing through. And it's back into the favor, into the advantage of Loud. That's the kind of aggression you need to see. Playing footsie there for a moment, and they can just rush on through once they are able to get Kalenzin's flash up from behind. He's the one staying back to get that defused and ready. Nicely done. Into the next round, this is the question. The bonus goes here. I think Loud can secure this one with the way they're sourcing energy, with the way the game's going down. Kalensin rather running forward, I should say, off his own pop flash, as we saw in the replay. But everybody stepping up, getting those kills now. Sadak, 16 and 9. IGL up top, and that's going to be helping him stay loud, stay proud, as he's giving this team audibles mid-rounds and everything they can to get around Finesse's mind. This push towards B now for Loud, so they can start to structure themselves towards that mid-A area, giving an early advantage. Let's see if it works out. Yeah, you definitely see it here from a floating perspective of our observers. You definitely do have Tui's moving back, nice allowing artists to move forward into the site with the rest of Energy for a plant. A look at all the rotations coming in from Loud. Eventually going to be a triple pushback from Art. Victor getting closed in. Now looking for that battle. Connects. So aware, but at least there's Kalensin there. So it's actually a quad flank just to stop Victor. This retake. Big flashes coming across. Poison orb up. Just to try to delay it once again, but Energy staying strong here on the pulse plant. Nice flash. Kalensin then finally answers back onto Finesse, so that is no more snake bite onto the pulse plant. Artisan crashes fighting inside the door and inside the poison orb. It's all up to left, there's no time. Energy will be able to answer back. No bonus round converted here for Loud. Only one gun save. That does not make things any easier. Loud's going to be very happy with the way they actually produced their end of that bonus round and how much they took away from Energy. So low buy is coming in. Ultimates just around the corner. Kalensin there on one. Victor as well. So we could see a back and forth between that intel and that lockdown. A switch up. I'm just watching where Sadak plays every round, how they're switching this Killjoy as well as Energy stack 5 towards B. They've had quite an idea to send 2 towards mid, have their flanks covered. They didn't do that on split at all. They were very comfortable moving forward into their positions without any of that Sentinel utility protecting. We might see that a bit here at B as they go pretty fast down long. Difficult here for Loud to do the same thing as Energy because you only have Guardians to try to spray across the cascade, allowing Victor to move forward and get a lockdown. Trying to get a last second kill for Loud as they decide finally to pull back. The dash across, Artist gets control of the back of the site. The cold plant comes in for Som. It's back to the classic plays of playing the post plant. 2 players from long, 1 watching the flank. But the change here for Energy is that they have a lot of pressure coming in from the back of the halls, but it's blocked out by a high tide. Aspas trying to close in. Som getting the first blood into the round. Finally, it took so long before the first kill came in, but now it's Energy all across the board. Only 2 players left. For Les, who fights back. Som trying to look for another one, and Les gets 3 into the round. There's the Cove that comes out, and there's no Nanoswarm because we've actually lost Victor. Breaking the Cove now, Tui's on that 2v1. Artist comes back. It looked doable at some point from Les's 3 kills, but finally
crashes and Artist was able to keep things alive here for Energy. Such a good garrison in that back hall by the two members of Energy, making sure nobody ever encroached there, and the easy defense would come from that position. A big luck, too, that the spike wasn't that far away. If Energy lost players again, this really would be super hurting on the economy, but that's where Loud is at right now. After that bonus, Loud has not been able to produce too much. And now Energy finding themselves on the sites, finding some successful post plants, 2 in a row there in the second half. Blinded. Again towards B. The pressure of this game, I mean, if you're going to go against Sheriffs the Vandals, you would definitely want the long-range battle and not find Sadok's Judge anywhere on the map at this point. So orb grab over on the other side by Tui's. They're going to have Reckoning if they really get an idea and a few members down if they want to use that. It looks like this may just be the good old Sheriff round with a shorty and Aspas, though. Exactly. So a huge opportunity here to maintain, keep the Cove. Yeah. Gonna say the Reckoning alive for the next round as we get the Cove plant. Aspas diving in! He gets traded off as a pit comes out. Yep, that's nice. And that's a spike down. With the spike down and a snake bite, Loud has rotated across. Artist looking to grab some kills. Manages to get one. Escapes as finally. It looked at some point that the sprays and the snake bites could have done some damage. But it's Energy making it 9-8. 5 ults on the side allowed. A round they'd easily make 9-9, but 3 in a row has brought Energy to the lead now here. Incredible. 6-6 first half. Now we get the 9-8. I think the thought is we get that Haven, Van Silly. We get that Haven. We'll have to see, though. You see the operator now for Aspas. He's going to try to get a pick. Aspas, go forward on the docket. Kind of looked like Victor was bending bullets like he's Angelina Jolie or something. A little wanted. Yeah, nice little kill. Good one. It's a good one. Favorite James McAvoy. We're sold. We're sold. Again, Sadok over towards A. That's 5 ults available now for Loud. Yep. So they are playing very safe. Not to be seen first. A lot of the ways that we see Energy play, where they're just hiding around corners, waiting for the team to come closer and closer and use all that utility up before they get the scaling that they want. Aspas First has to bullet take shot, it out. taking down the Trailblazer. Great cascade to just annoy him, too. Definitely a deeper one. Mm-hmm. It's a good call. For all of this, just to make noise. Trying to potentially do a double pump now. As Energy are looking for that control on mid. Force out an alarm bot. And then re-hit towards the site. So we're going into the late round of round number 18 between these two Titans. I've got your trailer. Not too much B-Link play throughout this entire series, but it's up to Artist. He starts off on less. The B hit underway. Reckoning on both ends. And the battle comes in at the site. It's a 1-for-1 at least. 15 seconds left. We still have the lockdown available as Artist continues to rain fury inside sight. Bro, there's just no chance for Loud to set up for any type of delay. Sadok on a 3 versus 1. You stay down. Yeah, I think that might be it too. Energy puts a small 2-round cushion between them and Loud after this goes off. Turret watch and spawn. And everybody's actually has the same angle swing, right? It was like, even if Sadok jumps out, there's nothing he can do to get behind that poster right there under hell or heaven. Saving that. And Energy finally make it away with some members too, which begins to build the economy. A question on it, you want this? No. Leave it down. We need to all be rushing into the site together. The only one that stays back, even if they stay back, would be Victor. But Victor's putting all of his utility in sight. That's not an alarm bot back. It's a turret in sight. Well, he pulled it back, but to create that defense. But once they know nobody's behind, they are ready to face forward. We saw that being a way that they played split with the rotations Finesse was doing. Victor could continue to go forward. The rotations the Artist was doing, they could go forward. And here, they hold the defense and actually continue to look for members of Loud as they come into the site. Loud wants in. Energy, they're like, we want out. We want to find you. Here's a timeout coming in from Fraud. Pretty deep into the game now.
They're just 3 rounds away from Energy closing out the El Clasico in 2 Vansili. Yeah. They'll change the storyline there for Loud at least. They've had like, what, only 2 2-0s that they had in the season so far. The rest have been 1-2, and this will be their first loss. Not only that, an 0-2 if Energy continues in this favor. Currently in a lead by 2 rounds, and that's off the back as well of not only Victor, but we definitely do see Artis. His performance, this man right here on Pearl, has been very dominant for the defensive half as well as creating space on the attack. And that's something that the community's been, especially just fans in general here, that just want to see the success of Energy is like, put Artis into a roles, keep it on a Jet, let him activate. And week after week, for the last couple of weeks, we've seen a lot more Jet coming out of Artis, and we've seen this level of comfort that's coming out from this duelist. It's paying off so far as Energy again coming back from this timeout. We're now pitting against Loud's lower buy. It was wild to see him do it on the Sage as well as the Jet. Now you get that double duelist comp on that map anyway, so he's just flowing on the Jet. He's got the Aspas menu now. Only Jet if he can. Let's see where they decide to push on this. 3 quickly here towards A. And they're going to leave Victor in mid and Finesse on the other side. A very early ult from Les. We've seen this before. It's how Loud tries to force the hand of their opponent. Just go the other way. Go into our defense. And it actually works quite well if they need it. Let's see how they continue to move this around. Alt Orb was grabbed. We have Artis on Blades if they need to use them in this situation. Okay. Sound comes up. Also had a flash into Art that didn't spot anybody here for Energy. So this is an opportunity here for them to understand that it's a much more passive play, at least if there's players playing inside Art. I'm amazed they want to go for this, and they're not expecting to just get their faces shotgunned off. They got a Trailblazer for this too, just to clear out the spot, right? And there it is. It's pushing out their opponent. That's Artis moving in with the Blaze Storm, and that's the kill. Perfect play there for Energy to clear out the pit, but Aspas is already there in the back of the site. Can he get it? Trying to get the weapon there, picks it up behind the wall. So get the plant down now for Energy. He's down, very low. 17 for Aspas here as they set up for the defensive play. They need to get Kalanzine over here so they can get the flashes. That's a big ult. The lockdown will help to time for this now. That is a huge ult. Can he escape over? No, Victor has to run. It's Sadak with a Vandal here, so they're trying to close in against him. As he turns away, the timing on that one. The spike will go off here, and Sadak's still holding his angle, but meanwhile, the Red Hot Loud are pushing into the A site. So now you have to fight back, but there's already a high tide up there. Trying to get a timing out of this one. Sticking it, because we also have the Cove. It's being full stick by Loud. Thrifty! They do it again! No! Energy collapsing on these rounds when the Thrifties come through. They had a free sight almost. As that went in, the Vandal being grabbed and the lockdown just completely denying Energy the space that they wanted to get back into the site. Really well played there. Even with Sam coming around from Art there, was delayed enough to not have a huge effect, and that lockdown could be played. So Loud having the answers at the final hour. See if they can keep us going. 9 to 10 here. Can they tie us back up? This wouldn't actually hurt Energy too much in money, so Loud have quite a bit of work to do. Operator back in Aspas' hands. 3 on the site to protect him as well. Or 2 with him, I should say. Looking now just for this quick peek. He'll find a guiding light. And I think that's exactly what Energy wants. Get a bit of this info. The rush! Oh, he still hits Artis! With that in his face. Took a while for him to get the operator into this map, and finally as he gets it, pays dividend. But there's a lurk coming through, and that's Victor out from Art. Now his blood gets painted onto the walls instead. Answered back by Les. Tui's in the back of the site though. As Energy are storming through. Beautiful flash from Kalanzine. As Finesse was not blinded, trying to get the kill. Yeah. Seekers then coming out. Player disadvantage for Energy. Trailblazer then coming out here from the defense. It actually does hit Sam. Jumping with the shorty. Connects. Now on a 2v2. Fighting towards the back of the site. He continues to hold W. Does get the kill back advantage that comes through. And solo play for Energy in that round. Breaks the economy once again of Loud. Takes up the duties of mid-round calling on Harbor from what he's told us now, and playing an exceptional Harbor, and still giving us the content.
in every one of these plays. Trailblazer or not, he's blazing the trail right now. 2-11 for NRG, 2 away from the 2-0 on Loud. We thought that was actually Loud's round back in. Like I said, they're getting beat back by just Energy's economy. At this point, Energy can take chances with the weapons they have, but the chances they're taking coming up gold. Down towards B-Long once again to keep an eco round for Loud at distance, but it's the Thrifty. I'm almost even more scared for Energy right now, Vansili. Let's see what's jumping or trying to jump across to get a heal out from Kawadzin. Tui's just gets picked off. So that's going to give a little bit of breathing room for Energy fans here as there's less numbers to deal with on Loud's Thrifty. Still a Stinger available though, and it's playing towards the back of that B site. High Tide Cascade now coming through. Execution clean for Energy for the plant. No crazy dashes this time around from Aspaz. Right. Everyone together. As a unit, they now pull back. Just keeping that turret online. You see Victor staying in that column range. Sadak. Turret will give them up, but they still have to add pressure here to try. This is good. Getting that toxic screen up allows for them to break a little bit of that utility left behind, so no pulse plant util. But they're doing a great job, at least, just to secure pushback as 4 players are running back in the front of the pillars, back in B site. So it just nullifies everything else. This is definitely going to be a guaranteed round coming in for Energy. Damage being placed down at least by less. Good kill. Spike will go off. Cool. Great kill. Keep it going. Still not enough, though. This puts Energy at map and series point. Even with 4 down, there's enough money. Loud. Low buy for themselves. A lot. Up 4,000 almost across the board. Low armor buy coming in here. Just enough for armor. Or just enough for utilities, that means. And game point. Series point now for Energy in dominating fashion here against the undefeated Loud at VCT Americas. And a hell of a time to do it at the end of the split. Almost like Potter said, if you're increasing at this time, if you're finding that groove at this time, it is one of the best times of the season to do it. Once more to be. Energy look for a strat that could finalize this map. And a standard one at that. Reckoning to clear out the site. Nanostorm's out on the defense, but Artist still made it towards the back of B Halls. Full execution once again. Locked down to delay even more. That's placed early by Victor. Nothing to counter, nothing to delay, except for less. Punishing Artist as he was trying to get some ground control back towards spawn. Making things a little bit easier for Loud for the retake. Double flank coming out now for Loud. And Finesse is looking for opportunities to delay and puts a perfect snake bite down with support. Here is now the High Tide coming out from the defenders. There's 2 back hall still. Back here for the B-Link. The tap onto the spike, the push forward. The shorties does not connect. But players are still playing down. There's no time. There's no time for this one. We have the stick and we won't get it. Energy will get the series. It took all the energy to overcome them on the second map. But they do it with this victory, clinching the playoff spot. Loud find their first loss from the squad of Energy from Chet and crew. The timeouts called turned to games. The strategies that they had on split got into the mental of Loud. And the final Pearl match. That's all they needed. A 2-0 coming in for Energy. Artists on top map 2. Victor on top of map 1. The duelists have been explosive for Energy and the rest of the team as well. Incredible. Energy is killing it right now. Turning things over since the mid-season. And now dropping Loud into their series for the VCT's Americas. Another team here where a lot of fan favorites thought they were going to have a perfect record, just like DRX out in the Pacifics. But when it comes down to play against a colossal titan, just like Energy, it's never going to be an easy game. The reads were perfect from Finesse. The preparation was perfect from Chet. And the kills were perfect from Artists, from Victor, and also Crashies for the support. Now tying things up into the rivalry between these two teams. What, it's the 8th time that they've met against each other? It's wild. Tied 4-4 now. You gotta love that stat.
You also have to love, if you're an Energy fan, Energy Clinch Playoffs. That's right. That was the biggest sight that you wanted to set here for Energy, of course. And as the fist bumps come through, the fans are finally rowdy here in the Riot Games Arena. Victor and the rest coming out victor now, clinching that playoff spot. From 1-3 to clinching playoffs on a win over Loud. The last 4 games, straight victories after the loss against Cloud9 here for Energy, and it does not look like much can stop this team. From the strategies to the clutches to actually just being able to rout the undefeated team, VCT Americas. And when we started the season 2, seeing the slow start coming out from Energy, a dominant run by Loud, a dominant run by Cloud9. It kind of seemed like it was just going to be those 2 teams at the top going into playoffs. Yeah. But Energy late into the season, EG late into the season. Now just VCTs in Americas continues to be a very strong league. Incredible stuff here today. I honestly wanted Haven. Can we still play Haven? Please? No, honestly though, Energy had nothing to scoff at with what they did, even on the low buy rounds. Okay, wait, losing ecos is something they definitely have to work on. You can scoff at that a little bit, but otherwise they look so clean around the board. Even watching them for any team, it's Energy running default strats like Josh showed us, A ramp after A ramp with slight changes. How do you prep for that? You have to have literally a full counter for A ramp and hope it's one of those. And when you prep as much as you can, Crazy. when you're facing off against players that can just fire in all cylinders across Energy, it's definitely a tough opponent. But with that, don't go anywhere. We'll have the desk break down the Verizon post-match interview with Chet right after this break.
We are back here now standing with Chet. Big congratulations for Energy on this victory against Loud. I mean, Loud, it's not too loud in here. Come on, give it up for Chet. There we go, there we go. So Chet, let's start things off here. It seems as though here that for the last 3 matches, Loud really had your number, losing some big games, some big series during Champions and Lock-In. What makes Loud so difficult to play with? Honestly, they're one of the teams throughout our history, pretty hard to anti-strat, but we managed to find something. We always squeeze something out, and I think our preparation at the end of the day comes really well versus them. Yep. And I got to give props to Sadak. This guy mid-rounds very well, so it makes it very hard. So going into that then, based on that answer, what was the game plan going into Loud to make sure that you could actually win this series and also clinch this playoff spot? Honestly, I know Aspas is a big factor for them, so before the game started, I was like, if we find him, let's try to run away from him, and then if we find him, then let's just throw everything at him. And it showed. Chán gì? Đừng gỡ thật, đừng gỡ thật. Gỡ thôi, thế anh gỡ thôi. Nhưng mà vấn đề mày ném quả smoke ở trong bom đúng không? Bạo luôn. Nó ngồi sau quả smoke này. Nó bắn tao. Đẩy đây hết luôn, đây là em smoke rồi anh em ngồi gỡ. Nó cũng hoảng hơn mình mà. Đỡ hơn thoáng. Need a drop. Thanks. Ngon rồi, ngon rồi, ngon rồi. Đây thì anh về ulti cho, anh về ulti bên kia cho. Không có chó qua này này. Anh nghĩ đẩy Bilong ra bắn nhau này, lấy lai. Lấy lai, ra đây với anh. Anh Mark, anh Sky flash ở đây. Anh bảo này, anh bảo mày cứ sang bên phải đi. Anh em liều một quả đi. Có biến có gì tao ra tao phá đồ cho mày. Còn cùng lắm mày cứ TP mày về mày chạy ra cổng bên kia rồi mày vòng về. Anh smoke một quả cho. Đi từ xa không cần phải mất steam đâu. Đấy. Nó flash đi qua mình bất lợi. Đấy, anh đứng đây rồi. Không nhìn thấy đúng không? Mẹ nó vẫn còn đứt vô mặt em luôn mà. Ôi liệt ôi. Hết tiền rồi, xếp em luôn. Bắn tao rồi chết mày. Nó phải đứt vào cho mặt em á. Kinh quá. Vào tay. Đấy con mày đẹp hơn đúng không? Nó không trách mày luôn. Nó đâu nhìn em đâu. Em dạt em bắn split phát vô mặt luôn cái phần tôm mà. Spike planted. Có thấy xử lý đã. Về đi. Nó phải lát B luôn, con Brim mới lại gạt ra dè. Tao phải bơi vào này, thì hai cái nó biết. Rồi, biết kìa. Nó bò ấy. Không anh ạ. Đây TP vào anh từ từ nhá. Hai, bình tĩnh. Có chết. Từ. Anh nhặt đồ rồi. Hai, bình tĩnh. Em bay được nhá. Từ. Bắn lửa đi thế, bắn lửa backside luôn. Từ. Bắn vào đây. Rồi đúng rồi. Rồi lửa bị lỗi rồi. Đây vào bay vào đây. Bốc mê lại thế. Bốc lại. Ôi, mẹ lỗi. Trong bom. Backside cuối. Hay. Trong bom. Ai? Ui giời ơi. Ai? Ai rồi. Anh đéo anh toàn quên smoke. Đang tập trung bắn anh ạ, bay vào là vào luôn. Mày anh đổi sang bên này một phát, hiệp sang bên kia một phát đi. Không đẩy nữa tránh quá. Em ném đốc đây đó. Đấy ném đốc súng ai. Đây cho anh. Help a girl out, would you? Ôi hiệp về bên hậu luôn. Bắn cái gì đấy? Em bị nhá thôi. Phải kia check kỹ nhá. Nó bên trái không có gì. Được. Rồi đi. Bên phải thôi. Đấy nhìn trái cho. Em qua trái. Belong Về ôn B đấy. Về đây bắn đi tách nhá. B hết. Em đẩy luôn. Về vào đi. Em ném đồ ấy. Nó vào bom cho em ơi. Vào rồi. Để Huka đi trái. Em đẩy lo. Có tường elbow rồi. Thì em lửa bị đâu. Con Sage ở sát phải đây nè. Hai. Anh ơi. Đủ mà nó smoke đây, đừng qua được. Rồi. Nó smoke em đây một. Sage belong. Một thằng TP rồi. Chết, hai thằng luôn. Đéo được rồi. Nó bị này. Chết. Bỏ quá. Belong. Một belong, một TP rồi. Có rồi. Con mất rồi. Ôi này trái. Attackers win. Lâu đéo chưa tém live quen cứ đứng cái nhìn đi.
Và gặp ngay Viper bên kia cũng xem YouTube cùng một kênh Cùng luôn. cùng một kênh luôn, tao thề với mày luôn, giống y hệt đi mẹ. Chạy phải luôn. Thôi là Anh bắn Sky em bắn Sky thuận tay hơn á, anh bơm bắn Cypher cho nó ok luôn đấy. Không cần gì thế bắn thì, thế thì anh bắn Brim cho thằng Thế Anh về bắn có xây cho thuận tay, thằng Thế Anh bắn Brim ok không? Cũng được. Thì, em bắn Sky em thuận ra. Vẫn ổn mà. Thì đúng rồi, mày bắn thế đi cho dễ bắn đi. Mẹ. Đi mày con chết khó vãi lồn, nó dùng nhiều đồ quá. Mày, thì bình thường tập team mày toàn pick con đấy thì bọn anh chẳng nghĩ là mày bắn con đấy. Địt con mẹ bực quá luôn. Cái cầm cái ốp lên nó bắn Sky đủ. Map này thực ra là con dẹt không có mạnh đâu. Map này là cái map con dẹt yếu mẹ nhất ấy. Chẳng qua là ai thuận tay lắm thì người ta phải bắn. Người ta online, người ta anh ngồi lâu quá rồi. Ủa em chết rồi. Hai. Bê lon. Anh đẩy con luôn. Hai bê lon. Ui, một trong bom cho. Này. Hết xếp à? Anh ngồi lâu quá rồi. Tí nữa em dụ hồ sẵn nó flash qua thôi. Ủa lại tiếp tục luôn. Anh có đồ bên đấy, mọi người cứ giữ bên đấy. Chơi con Brim. Anh tắt tường. Còn smoke. Chết một này. Hai long. Chết hai này. Chết một này. Hai long. Anh tắt tường em ơi, anh tắt tường. Còn smoke. Chết một này. Hai long. Chết hai này. Một lon nữa, con rài vàng. One enemy remaining. Lon cuối. Long. Thả ra khỏi con Sky cái, con Sky thì bắn khổ thật. Hiểu bạn. Anh đã hiểu cảm giác hôm trước của mày. Cày vãi lồn này. Có cam tao nhìn toàn bộ nhá, anh em bình tĩnh nhá. Vừa đấy là anh cam nhưng em smoke B mà, em smoke A đâu. Có mày smoke ở đây mà. Em smoke đâu? Em làm gì có smoke. Cho nó lao vào, xong rồi em sẽ hết lúc mà nó đặt spy. Thì em vừa cầu máu vừa đi nai quả spy đấy luôn. Yes, this should do. Bây giờ chú bé mình nhá bắn chứ. Này nó định đi PA này. PA đấy. Nó tường này. Tóc anh ạ. Bỏ vô hồ đi. Té luôn. Em chó vô hồ nè, anh thấy anh chuẩn bị dạt vào bắn nè. Anh thấy anh. Rồi. Ơi, để CT. Đấy, đuổi hai. Ôi, last player standing. Quên không kịp báo, nó bay lên thùng, nó bay lên cái thùng xe tăng. Chứ không phải nó đi qua anh. Anh Cam anh nhìn thấy anh không báo mày. To là ngon rồi. Đặt cháp hơi lâu. Oh, this is a nice spot. This goes here. That goes there. Oh, this is a nice spot. Hơi lâu. Ngoài bê lon không thấy này. Có một này. Có này. Hai. Chưa vào mà. Chưa vào. Bay ơi, gì kẻ đó. Chưa vào. Bay ơi, gì kẻ đó. Chưa vào mà. Chưa vào. Bay ơi, gì Chưa vào mà. Chưa vào. bay ơi, gì kẻ đó. Này. Tận tường bảo anh nhé. Trên đâu Chang? Rồi đẹp. Vô à? Từ. Đợi. Nó vội. Ui dồi ôi, nó qua kìa. Đâu đi. Bình tĩnh. Một bên. Đây lồng lên rồi. Smoke lại bát rồi, em smoke lại bát rồi. Vậy rồi. Em smoke trên thùng nó lùi được. Đi rồi. Đây sắp phải, anh ăn luôn. Sắp phải. Nện đi. Đinh rồi á. Địt mẹ mày vãi lồn. Một bát. Trừ 93 đi em ơi. Địt mẹ ông thế anh bị bot vãi lồn. Bố mày cứ xây vào chân nó à. Địt mẹ. Em bắn thấy nó hiện lên đấy. Em rồi địt mẹ làm tôi cứ chân nó tôi ra địt mẹ.
Trừ 93 bao đéo chết địt về bảo Lúc đấy là không hiện lên. Em xin xuống anh. Nó bắn vào cái tường, anh bắn vào cái tường. Chắc là Cái gì bắn vào cơ? cái tường, nó hiện cái tường lên đấy. Em xin xuống. This goes here. Pẹp đạn đến đấy. Mẹ đây rồi, tìm lại lay up rồi. Phải luôn. Lay up bị chéo Quá. That goes there. Địt mẹ nó lúc nãy trước khi chơi 1 tiếng tao mới xem. Chờ 40 mà, trừ 40 nhưng bắn chậm. Bật đập luôn từ đầu nhá. Đừng có gì phá đồ cho anh. Được anh cứ bật đi, anh cứ bật đi. Ok anh ơi, em phá đồ cho. B long có, B tiếp có tiếp nè. Bách này. B đông, B đông. Anh có cam, anh có cam, anh có cam không? Bỏ đèo bắn xong rồi. Đeo bắn đâu rồi. Tí nữa em tự mắc lay em Anh có chỉ đủ cho. đồ, anh có đủ đồ. Bắn. Chó rồi, nó nhìn anh ở City rồi. Vào. B đắt vào. Trong sai rồi nha. Hai rồi. Có flash này thì không? Nó trên nóc này nè con. Thề luôn đi. Hai rồi. Có flash này thì không? Trong sai rồi nha. Hai rồi. Vào. B đắt vào. Trong sai rồi nha. Hai rồi. Có flash này thì không? Nó trên nóc này nè con. Từ từ. Nó trên nóc này để em giết nó cái anh em cứ giữ CT em tách được. Móc lên thì anh. Lửa Xong lửa đi nhá, thấy anh nhá. Rồi ok anh. Tường này. Smoke bên đấy. Rồi. Từ từ. Cái bên phải, anh nhìn bên phải đây. Phải có. Tây nè. Ôi nó bao cho hốc đi. Một elbow. Một elbow. Một elbow. Một long. Một elbow. Đấy, long. Last player standing. Sao? Tốt. Hay, hack nào sao được kìa. Hay em ơi. Tí bẹp cảm tử mà, cảm tử luôn. Cho xin một súng. I need this. Layla cũng vứt được không? Để anh mua giáp đôi. Hả? Vứt gì? Cho một súng, ai cho được súng không? Rồi, đây, vứt rồi. That goes there. Yes, this should do. Cái gì? Hơi sai rồi, trượt kéo thấy sang đây rồi. That goes there. Get out of my way. Đây, B long không có. Em kêu đáp rap này. từ anh đang nhìn, có chó đây. Chó vào yêu không? Chó. Điểm về Súng cho đẹp anh đấy. thôi. Cái trên đầu B đấy. long nghèo không thấy. Sky vào đây. Mẹ về luôn này. Ui, vãi luôn, phải cao quá. Tống được nhỉ? Ui. Từ em xem nó đẩy đừng ăn được. Spike planted. Đi ngay sau lượt sau đừng giữa đường. Em đừng vào mấy góc này này. Phải xài đồng lắm. Em kê cao. Nó Last đẩy player standing. Em bắn rén thế. Đi sau đừng sau lưng bọn anh xin em đấy. Mẹ con Ray, em phải đứng gần, em phải trả con nét rồi về cả con cháp của anh mà. Tự I tin can't lên. see them yet. Em đi đi. Về đây anh solo cho em chim thôi xong em về Layla em chim thôi. Em bắn cho em bắn vô bên đi. Thế anh ơi vào đây. Em tanh chốt luôn. Có gì đâu. Anh mà mua lậu nào này. This goes here. Mày mua một khẩu sóc lọ khỏe một tí đấy mà. Đây. Đấy, đứng đây, đúng rồi. Mày đứng vào đây. Tao phá chó cho mày. Thấy không? Cầm súng thôi, đừng có ném cái gì hết. B long có. Smoke đi, smoke. Đây. Em smoke bên kia. Từ smoke bên kia đang ulti. Cầm súng đi em ơi. Nó set B luôn nè. Thế à? Smoke bên đây, smoke yêu thôi, smoke yêu. Đây. Smoke đây luôn đi. Nó bên ngoài cũng căng một nhá. Không đến đâu. Trong. Vào. Rồi anh. Chưa qua được mấy thằng còn lại chưa qua được. Trong thai. Một trong thai rồi. Một tay lem, một trong thai. Ok, trước mặt mình rồi nhá. Thằng A giữ A. Rồi. Anh vẫn đang. Vào. Vẫn một thằng B. Ngồi yêu không? Thế anh ơi. Em không cao rồi. Vào gần smoke đi. Đi ngồi sóc vào smoke đi. Mày sóc lọ mà. Quắc đi đừng có chạy địt mẹ mày. Ngồi sau quả smoke đi, mày cầm sóc lọ mà. Rồi, ngồi im. Một B long kìa. B long một này. Thấy anh rồi. Em không cứu được. TP đi. Cần đéo thì em cứu. Một thằng xong bom nữa này. Thế anh còn smoke gì? Đẩy ra đấy. Hai. Ba. Từ. Nó đéo biết thằng đấy. You will not 30 seconds left. Anh đi em ơi. Hay. Spike Nó planted. phải sắp lọc em ơi. Sắp lọc. Hai. Bum bom ulti. Ôi, một long. Bao nhiêu đồ luôn kia. Anh có ulti à? Có cả bum bom cả ulti. Em tưởng anh có mỗi sắp lọc.
Linux ơi, mày từ từ thôi, mày phải luôn. Bị cuốn, Linux bị cuốn, quả đấy giết người quá cuốn mà, anh biết mà, kiểu đấy. Không em không để ý điểm ulti. Bị cuốn theo. Đang tập trung vào màn hình. Đi. Đây tao bắn đơn giản cho này. Thôi. Em lại về chỗ cũ. Đây, quả này anh cũng sắp lọ, bị con mẹ lùn này. Tao đặt 2 cái chắp bên này. Thằng đây đứng nào cần ném nết rồi bắn nhau đi em ơi. Đây. Em cua luôn lúc đầu cũng được. Em cua sẽ tặng. Yes, this should do. Tao đứng bên này này. Chỉ tao căn tam binh tập binh tao ấy thôi. Rồi, tao cam này. Lát con mẹ rồi, địt con mẹ Riot. Đéo nát cái này luôn. Một ở bên này, một bedroom. Bê lon không thấy. Một bedroom. Con mẹ Riot. 80 đông bedroom đâu. Nó đi vai ulti luôn. Nó vào luôn thầy. Bọn này nó đéo ấy rồi. Ulti đấy đều anh. Spike down. Ui, hết đã ăn. Rồi, còn nữa cho bom. Ulti đây. Hai bên cùng ulti. Ulti của địch kìa. Rồi. Dính chưa? Em bị dính. Có ulti dùng luôn đi. Đây một. Ulti đi, ulti cho anh. Mình cho anh Minh đây này. Nó đây mà thì anh. Bên trái đây. Cho bom. Rồi. Quách tôi. Rồi anh đi sót rồi. Gỡ luôn thế kìa. Luôn kìa. Sót cuối. Nó vào luôn đấy. Last player Ui, standing. Một nửa. Hai. Một nửa rồi. Hai. Hai rồi. Mày quá, còn ăn được thằng đặt bom của đấy. Cái rào đéo đặt cháp ở bên đấy thì nó lại chạy bên đấy. Yếu tiền nhá. Mua sọc. This is a nice spot. Đấy, độc của anh bắn ra bên đấy đấy. That goes there. Đi con mẹ có cái quả độc bút ở đây hay vãi luôn. Đéo nhặt được. Em sau em bắn vô, em solo vô được thì anh nhá. Đằng nào anh chốt thì anh có súng to anh cứ ra ngoài mà bắn. Chả to lắm. Tí được đấy nhá. Tôi lùi anh bật cam. Có chim này. Này, lồng luôn này, smoke luôn đi. Chúng cứ xây kìa. Xây kìa thì anh. Đây, trên đầu. Rồi hai. Cage trigger. Bình tĩnh anh ulti này. Hiện này. Nó hiện này. Đấy. Im em cần quá. Chưa vào luôn. Anh đẩy bên này rồi. Chưa vào, chậm lại thôi. Về A đi thế anh. Chó này, phá con chó cho anh. Rồi. Về đi thế anh. Làm gì đấy? Set B. B nhảy xuống rồi, trong thai. Em đẩy luôn bom về đi. Trên thùng kìa, xuống. Anh mù. One enemy remaining. Elbow. Down B. Trong thai rồi, trong thai. Đập đồ. Để nó bắn phách anh. Kín anh. Spike planted. Nó đang đi quắc ra elbow kìa. Last player standing. Nó bắt ngược lại và bom được đấy. Biết rồi. Đấy. Ôi, Từ từ xách chồ ra đi. Sát chồ bay sóc thẳng vào mặt nó đi. Biết nó trồng bơm mình xách chồ bay vào. Cầm lá xích gì? It's just good crime scene etiquette. Bài này anh bắt bài về A nhé. Ok nè, em flash xong em cũng bỏ rồi mà. Hay là em đẩy nữa không có ai. Ok em ngồi đây mẹ đua lên cao hẳn ngồi. Ngoài bê lon không thấy. Cái này không thấy gì. Nó lại một đi đi coi. Nó lại từ trên cao ấy con. Ok. Ulti nó bay vào đấy. Kệ nó đi. Em kê đấy em không này. Một thôi. Mồm Linux. Đinh. Ăn nó đi, lấy súng đi Linux. Giật đinh nhá. Có súng mà, từ từ thôi. Nó bắt mày thì mày ăn được nó mà. Rồi đang móc đẹp rồi, từ từ. Cái cung mẹ mày nó trên tường à. Last player standing. Lộ rồi. Spike planted. Để em bắn A một round này. Cam đéo xét kịp. Rồi bắn đi. Coi chừng thôi. Có B rồi. Cái son không có luôn. Cái son không có luôn kìa. B. Đứng chọn
gì góc ra đi. Đây, lên tầng 2 Ra đi. ngồi địt mẹ. Em đứng ở đây, em bắn phòng đâu. Shot không tiếng nha. Bật tách Shot không có luôn kìa. B rồi. Anh em chờ đặt bom dạt ra cùng lúc luôn cũng được nè. Bao gì bảo. Coi chừng ulti. Vào chưa? Vào. Vào. Nó giật tắt Hết solo city rồi, chờ hết solo đi. Còn một chắp đấy kìa, còn một chắp kìa. Dính. Rồi, bình tĩnh. Tí anh bật độc thì đi nhá, chờ tí. Rồi, độc copy à. Hai long. Long 2. Bật lo này, bật tường lo này. Bấm đi. Không cao. Bật lo này, bật tường lo này. Bấm đi. Không cao. bấm đi. OK 1. 4K. OK 2, OK 2 long clear. Mày anh thế được mà. Bật ulti định dọa bố mày. Tao chạy qua tường nghiệp tao bắn vào mồm luôn đây. Anh em ơi. Chỉ một súng đấy đi. Quanh nhau đấy ok, đây là vào. Vị trí nào? Vừa rồi là không được đó, VA lại à. Biết rồi. Đây là anh cũng biết rồi anh drop, anh xin một drop đi, cho nó tiền đi. Bắn cứ giữ cái backside này thôi, nó dùng đồ qua. Em về A tiếp nha anh bom. Coi chừng nó flash qua anh em cẩn thận thôi. Em cứ bật vô đầu anh bom. Xe các bác. Anh lên tầng 2 trước rồi. Có một B. Một B. B. Không có. Tắt độc. Rồi, đó không thấy luôn nè. Sao smoke đéo gì thế anh ơi? Nó không tới anh em cứ smoke thôi. Nó chưa vào mà, cứ giữ. B định vào. Vào. Xe. Em chuẩn bị ulti xong flash ra này. Đó đập bom rồi. Vào đây. Cam từ từ. Ui. Trong tay. Bắn đấy, sai. Bắn đấy. Backside một belon. Nó phải em ơi. Belon. Xong sai cuối. Phía từ city. Ui cái lộn đấy. Vai lộn nó 7 quả. Ui đẹp thế rồi. Có gì đâu. Em độc cấp để anh đục. Nó đã. Bên này rồi. Nó đứng cương nè. Tí về đánh được bên này được nhá. Về đánh được bên đấy cũng được. Xây tí nó hết tường là vừa. Mấy phải đuổi nó xong móc belon rồi. Từ từ, OK đừng cứ giữ đi. Giữ lại. Thì anh em vẫn đi về. Đẩy lên kìa. Hiêu được. Về luôn nó nét. Bom kìa. Nó flash ra kìa. Đánh nội dung. Đánh B tiếp được. Bắt lại B lên được. Tiếp được. Anh fake tí chạy về này.